Xin chào các bạn. Mình đã hài lòng với cái món bánh đậu xanh khô Hội An. Nhưng đối với những người chưa hề có ký ức với cái món đậu xanh khô này thì họ sẽ có cảm giác bánh khô. Cho nên hôm nay mình làm bánh đậu xanh không hẳn là ướt, cũng rang chín đậu. Nhưng lần này thì mình cho thêm chất béo vô và làm với đậu xanh nguyên hạt. Đậu được hấp chín trước khi rang khô. Chất béo bạn có thể xài là dầu ăn, seasoning, mỡ heo. Hôm nay thì mình xài với dầu dừa. Bây giờ mình mời các bạn theo dõi công thức. Mình sẽ xài là 300g đậu xanh nguyên vỏ nguyên hạt. Bạn có thể xài đậu xanh bất cứ hiệu gì. Đậu xanh đem ngâm, mình sẽ ngâm nấu qua đêm. Còn nếu mà không thì bạn cũng có thể nấu liền cũng được, thì thời gian nấu nó lâu hơn thôi. Sau khi ngâm qua đêm rồi thì mình sẽ xả nước và mình xả lại nước sạch, đem vô nấu. Thì mình hấp, mình xài cái nồi Instant Pot này, mình hấp nó 5 phút. Mình để normal rồi nitro release. Còn nếu mà bạn xài nồi thường thì gấp 3 lần như vậy, cỡ 15-20 phút. Tại vì khi mà hấp 5 phút vậy mình còn để nó ngâm ở trong cái hơi nóng ở trong đó cho đến khi cái veo nó xả xuống Sau khi hấp chín rồi thì mình trải ra cái khay, chỉ là một lớp thôi, đừng có để chồng lên. Rồi mình đem mình sấy. Cái này rang chứ không phải sấy. Thì nhiệt độ của mình sẽ chọn là 300 độ F. Mình lúc đầu thì mình để 15 phút, nhưng mà 15 phút nó không có thấm thía gì hết. Mình gấp 3 lần như vậy. Như vậy số tổng cộng cái thời gian mà để mình rang cái đậu này là 45 phút. Sau 30 phút thì mình trộn nó cho những cái chỗ nào, hoặc là xoay cái khay chỗ nào mà nó chưa vàng thì mình xoay nó tùy theo cái lò của bạn. Bây giờ thì mình để cho đậu nguội hoàn toàn rồi mình mới đi xay. Mình coi trên những cái video mà của các nhà sản xuất bánh Hải Dương, bánh rồng vàng rồi này kia thì người ta là để ủ đậu rồi mới đem xay. Mình không, tại vì họ giấu công thức mà, chuyện làm ăn của người ta mình chỉ mò thôi, mình đoán mình làm như vậy. Thì mình xài cái máy Vitamix này, máy này rất là mạnh. Thì mình không có cái bình để mà xay bột khô, mình xài cái bình xay bột ướt này. Mình xay bột ướt nó cuốn đi xuống thì không có được xay quá 1 phút nha, nó sẽ làm cháy đậu bạn đó. Cái ma sát nó rất là lớn. Sau khi mình xay xong thì mình rây nó. Mình xay cái này thành ra hai lần 2 nhả chứ không phải 2 lần, mình chia đậu ra làm 2. Đó, bạn thấy đậu xay xong nó rất là mịn luôn. Rồi bây giờ mình nấu nước đường. Thực sự ra nước đường này mình đã nấu hôm trước rồi, bây giờ còn dư lại một nửa thì mình làm hôm nay cũng bằng cái số lượng đậu như đó, nhưng mà mình chiếu lại cái phần mình làm đường thì 150g đường, 100g nước, rồi mình cho vô tí xíu muối, mình nấu lên. Mình đổ nước vô trước, mình nấu nước sôi lên rồi thì mình mới bỏ đường vô cái sau, với lại muối vô nữa thì nó sôi lại. Mình rim mình nấu cỡ 7 phút. Sau đó mình tắt lửa rồi mình để cho nó hoàn toàn nguội rồi mới đem làm bánh. Để bao lâu ngày cũng được, tại vì cái này mình nấu 7 phút thì cũng đường nó không có sợ bị hư. Thì 300g đậu xanh nguyên vỏ đó, khi mình rang lên mình hấp chín rồi mình rang lên thì nó còn lại là 270g. Khi mình xay ra thất thoát 5g nữa thì nó chỉ còn là 265g. Bây giờ thì mình xài dầu dừa này mùa đông. Bạn có thể xài seasoning này, nhưng mà mình thì bây giờ mình không có ăn seasoning nữa. Thì
cái dầu dừa này mùa đông thành ra nó đặc queo lại à. Mình bỏ vô microwave cỡ chừng 15 second, 15 giây nha, thì nó tan ra. Rồi mình bỏ từ từ vô bột. Cái này á, bắt buộc là phải thò tay vô, còn không á, thì các bạn phải là dùng máy đánh. Mình có thể trộn luôn một lần cũng được, tại vì bánh này á, thì nó hút nước lắm, mà mình cần nó hút chất lỏng để cho cái cảm giác không ăn không có bị khô sảm á. Chứ mình làm cái bánh đậu xanh khô á, như mình giới thiệu từ ban đầu video á, là những đứa con mình á, nó chưa hề bà biết cái bánh đậu xanh Quảng Nam là Hội An như thế nào. Nó ăn thì nó giống cát quá, nó khô khô á. Cho nên hôm nay mình làm thêm cái công thức này, làm xong là ghiền luôn. Nhưng mà mình vẫn thích cái bánh đậu xanh khô, tại vì mình đã ăn nó từ hồi nhỏ rồi, mình quen đó rồi. Đó, mình đổ hết xong, mình đổ hết cái dừa vô rồi, nước dừa vô. Bây giờ mình bóp cho nó tan rồi xong rồi từ từ mình phải bỏ nước đường vô. Bạn có thể bỏ vô một lần, mà lúc đầu nếu mà mình bỏ vô một lần mình không có lường được là bao nhiêu, tại vì bạn đổ vô một lần là bạn thấy nó hút không kịp á, mình thấy nó lởn loãng lắm. Cái đường này mình để lâu nó hơi bị đóng cái ván đó lại. Xài cũng gần hết cái đường luôn á, cứ để từ từ, bạn thấy không, bỏ vô thì nó lởn loãng vậy đó, chập nó khô rang luôn à, nó hút dữ lắm. Tại vì thông thường á là ví dụ như là 300g đậu xanh phải không, mình đem mình nấu nó lên, mình đổ nước mình nấu, mình ngâm lãng hút là một đậu một nước rồi, ví dụ lẫn thành 600, rồi mình nấu nên lên đó lãng cũng gần 900g đậu xanh nấu rồi á. Mà cái này á nó chỉ còn có 265g là bạn biết là nó thiếu nước cỡ nào, cho nên đổ bao nhiêu vô là nó. Nhưng mà nếu mà bạn làm mà không có nước đường, không nấu hả, hay là nước không dùng nước lạnh hay gì á, là bánh nó dai nhất à, nó dai mà còn không có để lâu được, thành ra bắt buộc phải nấu nước đường. Có một cái ngày xưa mình ở bên gần cái tiệm bánh in á, mình thấy người ta làm bánh in á, đường cát á, hắn ra giống như mỡ luôn á, trong bóc quá, mình vô mình tưởng mỡ á. Rồi mình sẽ làm cái công thức mà đánh nước đường mà cho giống mỡ trong bóc lại á, coi như là họ đánh lên cho không khí nó quyện vô đường để không có lại cái cát, nhưng mà đường á, thì nó trắng lên giống như mỡ heo vậy. Bây giờ mình bỏ vô cái khuôn, tại vì bánh này á, người ta làm á, thì mình thấy họ cắt ra từng khối vuông vuông á, còn mình không có cái mình xài cái khuôn mà làm bánh nhỏ xíu này. Có nhiều chỗ mình bóp nó cũng chưa đều á, bóp nó cũng còn hột á, để chặt quá là nó khô, thành ra mình phải làm lẹ, nó khô mình phải đổ thêm vô nữa mình mới ép vô được. Nhưng mà bạn để là càng lâu á thì bánh bạn càng ngon nha. Mình làm chậm chậm cũng được. Đó, có mấy cái kia mình đè nó cho ra. Cái đó đè cũng chưa kỹ đó. Khi mình thổ ra là nó bể, thành ra mình đè vô cho kỹ rồi á, xong rồi mình để cho nó cỡ 30 phút rồi mình mới móc nó ra. Bạn thấy từ nó ướt vậy, mình để cỡ 30 phút lẫn khô vậy đó, bạn thấy không? Rồi bây giờ mình gõ máy nó cũng không ra hết, cho nên mình lấy cây tăm á, mình lấy cái cây xiên thịt á, mình khơi nó xuống một cái mình nạy nó lên, nó cứng rồi đó. Nhưng mà nó cứng vậy đó, chứ mình đụng vô là nó cũng tan ra liền à. Nó càng để nó khô lâu là nó tan ra ngon lắm. Cái này thì các bạn có thể là bỏ dầu chuối, hay là bỏ vani, hay bỏ nước hoa bưởi, hay là bỏ nước cam, cái tinh dầu á, mấy cái loại tinh dầu á, đó là bạn muốn bỏ cái loại gì thì tùy bạn. Đó, bạn thấy cái đâm nó xuống rồi nó mẻ chút xíu ở bên hông, kệ nó không có sao.
chứ còn gõ xuống á, mình gõ xuống thì có cái nó còn nguyên, có cái bị bể thành mất công quá, thành ra cho chắc ăn mình khơi kiểu này mà làm cũng nhẹ nhàng. Nếu mà bạn thích làm, bạn làm thử, ăn ngon lắm bạn. Thôi chiếu lại mấy cái này mò lâu quá. Rồi bây giờ mà cái này á, vừa làm xong á thì mình bẻ ra liền á, nó chưa rời ra á, nó còn ở cước đến, mình để đến ngày hôm sau á thì mình mới bóp nó, là đụng vô là nó nát ra, tan ở trong miệng liền. Cái bây giờ thì nó cũng còn ướt ướt á, nó chưa thấm hết vô, nhưng mà so với lại cái lượng dầu với lại lượng đường vô là nó cũng chưa bằng với lại cái đậu xanh mà mình nấu á. Đậu xanh nấu thường trọng lượng nó gấp 3 lần. Bây giờ mình qua một ngày rồi thì mình bẻ bánh cho các bạn xem, ăn thử. Bẻ ra cái là nó rụng ra liền à, bỏ vô miệng là nó tan ra luôn. Đây này, bẻ đụng vô một cái lẫn ra liền á. Bạn chỉ gần thấy cái hạt to vậy chứ cái bánh mịn lắm. Tại vì xài cái máy đó, có cái máy mười mấy năm không biết xài, mới biết xài rồi đem ra xài. Cái nước đó là nước tía tô. Rồi mình chia sẻ với các bạn cái công thức này, mình cũng như là mình lưu trữ trong cái kho của mình, là mình đã từng làm những cái món bánh quê hương như vậy, những bánh kỷ niệm của mình đó. Rồi mình chia sẻ với các bạn nào thích thì làm. Nếu mà các bạn làm, mình chúc cho các bạn thành công và như ý. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp, và chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Bye bye.